là cho hai bên gia đình với cái con Linh đấy là để gặp nhau thôi. Em không đồng ý con trai mình lấy con Linh đâu. Thì từ trước nó cũng lên nhà mình mấy lần rồi. Nó đánh đá với lại chẳng hiểu chuyện gì đâu. Hai đứa đi kết hôn đi, con nghĩ như thế nào? Con giận bố thì giận thôi, thi thoảng con cũng phải dành thời gian về nhà nhé. Cái nào cũng sai nhưng mà quả hơi bé một tí. Cứ vào trong kia xem có quả nào to thì mình hái. Mới xây nhiều quả. Kia sai nhiều. Lúc này sai nhiều này. Lại gùi mình lại bé nữa chứ. Cắt những cái gốc này chắc là cũng đủ rồi. Này quả thật đấy. Quả cũng to thật đấy. Giờ nó chín cũng vàng hết rồi. Đây mất. Quả bưởi nó cũng nặng ra phết đấy.
chắc cũng hơn cân. Chín vàng ươm. Mình có cắt mỗi một cây này thôi đã đủ vùi rồi. Công nhận là cây nó sai nhiều thật đấy. Vẫn còn đầy ở trên cây. Chị bảo mua bưởi à? À ừ đây. Em ngồi được một ngồi này mà lấy chị đang tìm để chị đi nhập cho họ ấy. Có những quả gì? Ở đây mình mua bao tiền một quả? Ở đây chị mua 10.000 thôi. 10.000 à? Ừ. Em cắt rất to ấy. Cho em xin một tí được không? Được. Không cũng chỉ được giá 10 thôi em ạ. 10.000 một quả thôi. Ở đây chị cũng cái này chị cũng mua 10.000 một quả. Để em bán được một quả. Vâng, em bán. Bán lấy ra nhé. Vâng. Một quả em ạ. Vâng. Chị lấy tiền đấy. Em về nhé. Vâng ạ. Em về đi. Ừ. Vợ mình đi đâu nhỉ? Mẹ cứ đi Bắc Tánh thế này. Mà hôm nay vợ mình kiểu về nhiều vấn này mà tại đi đâu nhặt từ Bắc Tánh này nhỉ? Về đồ đạc lại để mua ít thứ một góc thế này đấy đồ đẹp thế nào. Nó cũng vẫn còn ăn chắc vợ mình nhiều mới đi đâu. Mà lửa thì vẫn cháy rực đây. À, chắc là vợ mình đi xuống chỗ Hoàng Luyện này. Mà mấy hôm nay con trai mình chưa thấy bên nhà. Đi lâu rồi mà. Alo. Tôi vừa về trên nhà rồi. Vâng, tôi xin nghỉ mấy hôm đấy. Mấy hôm nay làm việc nhiều quá tôi cũng thấy mệt mỏi. Nên tôi nghỉ về nhà mấy hôm đã. Vâng,
Còn mấy công trình của ông thì tôi sẽ hoàn thiện trước Tết cho ông đi được gì. Hiểu rồi, thế nhá. Thế nhá. Anh vừa mới đi làm về à? Anh mới vừa đi làm về. Bà, em vừa đi đâu về đấy? Đi ra ngoài có công việc. Anh về nhà đã cơm nước gì chưa? Mà anh biết về nhà không kịp bữa trưa, thế tiện theo điều hành của quán được. Thì anh về thì cũng phải báo em một câu chứ, anh về đột xuất này làm sao mà em biết anh về nhà. Mà em vừa mới đi đâu về đấy mà đi cả buổi thế? Em có đi cả buổi đâu, sáng mới đi làm bình thường, vừa mới đi một lúc xong rồi về thôi mà. Đây này, chuyện con trai mình anh tính thế nào? Mà tính thế nào? Đợt này về thì anh vẫn định là cho hai bên gia đình với cái con Linh đấy là để gặp nhau thôi. Linh nào? Anh định tính gả con trai mình cho cái Linh người yêu cũ của nó được trước đi á. Tính thế này thì làm sao được? Ngày xưa hai đứa yêu nhau rồi chúng nó không hợp nhau, chúng nó chia tay rồi nó mới đi lấy vợ. Anh định cho hai đứa quay lại làm sao mà được? Sao mà không được? Cái Linh nó vẫn chưa chồng. Thế mà hai đứa ngày trước yêu nhau, bây giờ hai đứa đến với nhau là anh thấy hợp lý rồi. Em không đồng ý đâu. Em không đồng ý con trai mình lấy con Linh đâu. Thì từ trước nó cũng lên nhà mình mấy lần rồi. Nó đánh đá với lại chẳng hiểu chuyện gì đâu. Tính cách nó như trẻ con. Mà bây giờ nó khác rồi. Nó vừa đi làm xa về. Bây giờ nó khác xưa rồi. Bây giờ nó còn có vốn liếng nữa. Trước anh cứ phản đối con trai mình với Hoàng Vọng ấy, bảo không có công ăn việc làm. Nhưng mà bây giờ công việc của cháu Hoàng Vọng ấy ổn định rồi. Con bé nết na nữa, hiền lành nữa. Bây giờ anh lại phản đối. Mà lấy ai thì lấy. Anh nhất quyết không cho lấy Hoàng Vọng đâu. Thì cháu Hoàng Vọng nó có xấu điểm gì đâu mà anh cứ không đồng ý thế. Anh cứ lúc nào cũng làm theo ý của anh. Vừa rồi con ốm ấy, nó còn phải đi cơ quan mà ở đấy. Mà con ấy cứ cố chấp trái ý với bố, cho nên anh mới quyết không cho đến với Hoàng Vọng. Thì có lúc con muốn về nhà hoặc là ở nhà ấy, anh cứ ép nó quá đấy nên nó cũng phải không về được ấy, muốn đi chỗ khác ấy. Bây giờ anh nghe em đi, chuyện của hai đứa để cho chúng nó tự giải quyết đi. Em thấy con bé Hoàng Vọng ấy nó cũng được chứ. Em biết con bé đấy cũng lâu rồi, nó ngoan ngoãn với chịu khó nữa. Anh cũng đồng ý để cho hai đứa nó đến với nhau đi. Không, không được đâu. Mà cứ ngăn cản như thế á, con trai mình cứ đi ở cơ quan suốt thế này, nó không chịu về nhà thì làm thế nào được đây? Kệ nó, tính nó cứ cố chấp thì nó thích ở chỗ nào thì ở. Nó là con trai của chúng mình đấy.
Mà là con trai của chúng mình cho nên anh mới kiếm người yêu tốt cho con trai, mà nó cứ cố chấp như thế thì sao được. Anh cũng chỉ lo cho nó thôi. Mà anh ép nó lấy một người không yêu, làm sao mà nó chấp nhận được? Sao mà không chấp nhận được, anh đã quyết rồi, em đừng mà có mà nói nhiều nữa. Em nói gì nói thế nào anh cũng không chịu hiểu. Mai mốt á, con đi không về nhà á, thì anh ở một mình. Mà lỗi cũng do em một phần, mà em cứ phải nhất quyết là để nó yêu Hoàng Vọng cơ. Mà em cứ đi đi lại đi xuống nhà Hoàng Vọng ấy, cho nên là thằng con trai mình mới yêu cô Hoàng Vọng. Anh chẳng hiểu gì. Cô bé ấy là một người tốt, mà lúc nào anh cũng phản đối. Mà cũng tại em đấy, mà sao em lúc nào cũng đi xuống chỗ Hoàng Vọng nhiều thế. Mà em có cảm giác là con gái là tốt, nhưng mà thực ra không biết có như em nghĩ không. Anh không được tiếp xúc với Hoàng Vọng nhiều nên là anh không biết đâu. Nói thế nào anh cũng không hiểu. Ông ấy cứ phản đối như thế này, thảo nào con trai mình không về nhà. Đợi ông ấy đi đâu đã, xong mình tranh thủ xuống với con trai một tí xem nào. Phải xuống nói chuyện với Luyện xem sao. Nếu không thì ông quyết đi đón con Linh về cho thằng Luyện ấy thì không được. Không phải tôi à? Nhưng mà tôi dạo này mệt mỏi quá, tôi nằm nghỉ ở nhà rồi. Nhưng mà thôi anh em cứ uống nước đi, ngồi ở ngoài đi, uống nước đi, không phải chờ đâu. Nhưng mà tôi đang ở nhà. Thế mọi người cứ chờ tôi ở quán nhé. Lát nữa tôi sẽ đến. Rồi, thế nhá. Rồi thì khoái rồi. Hai đứa đi làm chắc chưa về. Trời cũng đã muộn rồi, mà hai đứa chưa thấy về nhỉ. Ra kia ngồi đợi chúng nó một tí chắc cũng sắp về rồi. Con bé nó tốt tính thế này, ông lúc nào cũng chê. Tính ông cố chấp như thế này, thuyết phục thế nào cũng không chịu nghe. Mình thấy thương con trai mình với cháu Vọng quá. Hôm nay là ngồi đấy. Con vừa đi làm về à? Dạ vâng. Thì cũng các con khóa hết rồi nên là mẹ phải ngồi đây thôi. Dạ vâng. Mà mẹ xuống đây lâu chưa ạ? Vừa mới xuống được một lúc thôi. Dạ vâng, thế mẹ vào nhà đi ạ. Thì con mở cửa. Mẹ vào nhà đi ạ. Làm cái nền này đấy. Dạ vâng. Chúng ta chỉ lúc đi làm buổi sớm hộ nó làm.
sân như này ấy, nó sạch sẽ Dạ vâng. mà bọn không đi về cùng con à? Dạ không, mọi khi cũng cô ấy toàn bắt xe buýt về nên cũng lâu lắm rồi, con cũng bận nhiều việc ấy nên là cũng không được đón cô ấy. Thế à? Mà mẹ lên trên nhà ngồi uống nước ạ. Thôi không lên nhà nữa, mẹ ngồi đây cho mát. Ừ, thế mẹ ra tròi ngồi đợi con một lúc, con lên trên thay đồ đã. Con trai mình cũng khéo mà cháu Vọng cũng chịu khó nữa. Nhìn cái khuôn viên nhà ở này cũng khác hẳn ra. Mẹ rót nước uống đi ạ. À ừ, Mà mẹ mới trên nhà xuống hay là ở đâu vậy ạ? mẹ vừa trên nhà xuống mà. Dạ vâng. Mà hôm nay bố có ở nhà không mẹ? Mẹ đi ra ngoài một lúc thì về đến nhà thì thấy bố về nhà rồi. À thế à mẹ? Mà, Chắc bố đi công việc thôi mẹ. mà bây giờ lại thấy đi rồi. Điện thoại gọi lên gọi xuống để không biết đi đâu rồi. Chắc cũng cuối năm nên là công trình gấp rút lấy nên là bố cũng đi làm thôi. Mẹ không biết mẹ. Kệ đi, mẹ không biết được nữa. Dạ vâng. Nọ mẹ nghe bố nói này, con xách đồ đi cơ quan ở à? Dạ vâng ạ. Con nói chuyện với bố về chuyện của con và Vọng à? Nên bố phản đối con hay như thế nào? Dạ vâng. Bố vẫn phản đối chuyện giữa con với Vọng mẹ ạ. Thảo nào mấy hôm nay ông đi làm về á, mặt cứ hậm hực với mẹ. Vừa lúc nãy ấy, mẹ vừa nói chuyện với bố con chuyện của các con ấy, nên là giờ ông vẫn phản đối. Mẹ cũng nói hết lời rồi mà ông có hiểu đâu. Mẹ tức lắm. Con biết lúc nào mẹ cũng luôn luôn ủng hộ chuyện của hai đứa con. Chỉ mỗi bố là không chịu hiểu, chỉ phản đối bọn con thôi. Lẽ ra hôm con nói chuyện với bố ấy, mẹ ở nhà chỉ tốt hơn. Đằng này một mình bố mà con nói bố có chịu hiểu cho con không? Lúc nào bố cũng phản đối. Nên là cứ thế con nói đến chuyện con với Hoàng Vọng thì bố lại phản đối, nên là con bực quá thì con xách vali mà xuống cơ quan mẹ. Hôm đấy thì mẹ đi có việc. Dạ vâng. Lẽ ra con không nên làm như thế đâu. Chỉ là con nói gì bố không chịu hiểu cho con, bố cứ bắt làm theo ý của bố. Nhưng đợt này thì con quyết làm theo ý của con mẹ. Con quyết theo ý con là quyết như thế nào hả con? Lẽ ra con xuống cơ quan ở, nhưng mà trong chuyện tình cảm con muốn con tự quyết. Nên là bố có phản đối thì con vẫn quyết xuống đây ở với hai mẹ con cô ấy. Mẹ mới đầu thì con cũng tính lấy đồ đạc xuống cơ quan ở thôi mẹ. Nhưng mà con cũng nghĩ lại rồi, con vẫn phải xuống đây. Con ở trên cơ quan lúc nào đi ngủ cũng trằn trọc, với lại lo cho sự an toàn của hai mẹ con cô ấy, nên là con lại chuyển xuống đây ở mẹ. Đây là tốt chứ con. Bên sau hai đứa hiểu cho nhau là được rồi. Mẹ sợ lâu ngày ấy, sợ tình cảm lung lay, nên là Vâng, con cũng hiểu ý mẹ rồi. Với lại con cũng nói chuyện với cô ấy về việc này suốt mẹ. Nhưng mà khổ nỗi mẹ, Linh cứ suốt ngày kiếm chuyện xuống đây gặp con. cái gì? Cái Linh nhá, nó xuống tận đây để tìm gặp con á? Vâng, nhiều lúc cô ấy xuống đây cứ tỏ ra thái độ thái quá ấy, nên con cũng bực lắm. Bây giờ con chưa biết tìm cách nào để giải quyết cho nó êm xuôi đây mẹ. Chứ con thấy cô ấy phiền lắm. Mỗi lần cái Linh xuống đây có gặp cháu Vọng không? Có mẹ ạ. Chính vì thế nên lúc con rất là buồn. Con bé này á, mẹ cũng đã biết rồi. Tính khí nó thất thường từ trước rồi, mà giờ vẫn không thay đổi. Hay là mẹ có ý thế này, hai đứa đi kết hôn đi, con nghĩ như thế nào? Về chuyện này thì con cũng đề cập với cô ấy rồi mẹ. Nhưng mà cô ấy không đồng ý đâu ạ. Ừ,
Mà nếu làm như thế thì cũng ép buộc cô ấy quá nhỉ. Dạ vâng. Bỗng thì muốn được sự chấp thuận của hai bên gia đình cơ mẹ. Thì lúc đấy thì cô ấy mới chịu đi đăng ký kết hôn. Nhưng con Thế cũng cũng tôn khó trọng theo quá ý nhỉ kiến con của nhỉ. cô ấy ạ. Dạ. Bây giờ con cũng đang xin ý kiến rồi mẹ. Con đang tính là tìm đến nhà Linh để gặp trực tiếp cô ấy để nói rõ mọi chuyện mẹ. Chứ cứ để cho cô ấy xuống đây gây rối thế này thì con thấy không hợp lý đâu. Vì lúc nào Linh cũng xuống đây nên là gây nhiều phiền phức cho Vọng lắm. Con nghĩ như thế là đúng đấy. Con phải nói rõ với Linh đi con ạ. Con này, mẹ ở trên nhà xuống ấy, mẹ cũng chỉ muốn xuống hỏi con và cháu Vọng giờ ý của con là như nào thôi. Nhưng mà giờ mẹ cũng phải về làm việc rồi. Về nhà cũng nhiều việc lắm. Con giận bố thì giận thôi, thi thoảng con cũng phải dành thời gian về nhà nhé. Dù sao thì bố cũng chỉ lo lắng cho con thôi. Chẳng qua thì ông lo lắng thái quá. Con cũng không ở đây suốt được. Thi thoảng con phải về nhà, còn cô bé Hà Phương nữa mà. Con cũng biết mà mẹ. Nhưng mà con cũng muốn xuống đây ở một thời gian thôi. Để xem bố còn suy nghĩ lại không. Chứ hễ con cứ nhắc đến chuyện đấy thì bố phản đối. Nên cũng làm con khó nghĩ lắm mẹ. Mẹ biết là tình cảm của hai đứa dành cho nhau. Mà giờ bố phản đối nhiều này, con cố gắng động viên Hoàng Vọng nhá. Còn chuyện ở trên nhà ấy thì mẹ sẽ thường xuyên nói chuyện với bố hơn. Để xem, hy vọng là ông ấy sẽ hiểu và tôn trọng ý kiến của con. Thế nhá con nhá. Bây giờ mẹ về nhà đây. Dạ vâng, thế mẹ về ạ. À mẹ à, mà mẹ à, để xem có ăn rau gì không thì mẹ lấy về đi. Thôi, con cứ để ăn đi, còn đem đi bán nữa. Mà con cũng thấy bố ở nhà hay ăn rau sống lắm, hay mẹ lấy ít salad về cho bố đi. Thôi, rau này thì con... Rau xà lách này con đem đi quán ăn đi, đi bán cho họ đi, được đồng nào hay đồng đấy. Cái này bán được bao nhiêu đâu mẹ, chủ yếu là bọn con trồng để ăn, cải thiện bữa ăn đấy mà. Thôi mẹ chờ con một tí để con lấy túi lại con dao con cắt cho mẹ. Công nhận con bé này cũng chịu khó lắm. Trồng được bao nhiêu là rau, đủ thứ rau. Cái này mà cắt ra chợ bán chả được bao nhiêu mẹ, chủ yếu là bọn con trồng bọn con ăn nữa. Nhưng mà thế mà con làm vất vả cũng vẫn kiếm được đồng nào hay đồng đấy. Thôi thì ra chợ bán nó còn không phải rau sạch nữa, cái này mình trồng rau sạch nữa. Thích là đây này, rất là chăm giỏi. Ui, Vọng chịu khó lắm mẹ. Cứ đi làm về là lao vào vườn làm việc luôn rồi, con bảo có chịu nghe đâu. Đây, người tốt, người chịu khó như này mà bố con có chịu hiểu đâu. Dạ vâng, giá mà bố không hiểu như mẹ thì tốt quá. Đấy. Được rồi đấy con. Dạ vâng, mẹ cứ lấy về nhiều nhiều cho vào tủ cho bố ăn dần cũng được mà. Con ạ. Vâng, con cắt cho mẹ thêm ít hành lá nữa. Chứ không bọn con bỏ đây chứ con hết đâu nhiều lắm. Hành cũng tốt nhỉ. Dạ vâng. Cái này là rau gì đấy? Sắp mọc cao rồi. Rau cải cúc mẹ, Vọng mới khoái. À mùa này gieo cải cúc thì tốt đấy. Con này lấy ít thôi con ạ. Dạ vâng. Con cắt đi để mai cho nó lên mới nhỉ. Được rồi con ạ. Dạ vâng. Thế là nhiều lắm rồi. Đưa rau để mẹ về này. Dạ vâng. Thế con tranh thủ làm việc gì làm đi nhá. Dạ vâng, thế mẹ về ạ. Mà mẹ cũng làm việc ít thôi, giữ gìn sức khỏe với không lại ốm ra ấy. Bố cũng bận đi làm suốt lại không có ai nhà chăm đâu. Mẹ về nhá con nhá. Dạ vâng, thế mẹ về ạ. Số này nó hơi lầy một tí, này lại đi đâu không? Xe để trên kia rồi. Lúc nào mẹ cũng lo cho mình. Giá mà bố cũng hiểu, thông cảm cho mình tốt quá. Lúc đấy mẹ đỡ lo hơn. Chứ cứ để cho mẹ chạy lên chạy xuống thế này thì mình thấy thương mẹ lắm.
hết rồi anh. Tắm chưa hết đâu, chẳng qua anh cứ về sớm thì đặt cái lá dài mai mình nấu ấy. Mai hết mình nấu cho nó ăn. Cứ bẻ lá ra đi, mấy chỗ mới kia mình tỉa đi cũng được mà. Ừ được rồi, em vào cất đồ đi. Vâng. Nó ăn hết. Đây này cho mình bỏ hết thôi. Chứ để mai sâu nó ăn dần xong rồi lây lan sang cây khác nữa. Cái này búp nó vẫn còn non đó. Nhặt cái lá già đi. Khi nào có lá anh cứ bẻ cái lá ra đi anh ạ. Ừ, anh cũng bẻ một lá già thôi mà. Ở đây nó vẫn có cái búp non. À em này, hôm nãy mẹ xuống đây anh có cắt mấy cây xà lách cho mẹ đấy. Mẹ anh xuống đây à? Ừ, mẹ xuống. Mẹ anh xuống đây chơi có lâu không anh? Mẹ cũng xuống ngồi được một lúc xong về thôi em ạ. Có sao lách nhiều mà anh. Sao anh không cắt cho bác nhiều một tí? Ừ, anh cũng cắt cho mẹ một túi xanh rồi. Mà định cắt thêm nhưng mẹ bảo không lấy nữa. Thì nhà nó có mỗi hai vợ chồng nó chả lấy mẹ. Mà bây giờ cái quán này nó cũng có nhiều rồi, nó cũng muốn bán họ cũng chẳng chịu lấy đâu. Thế mùa này anh trồng được nhiều ấy. Họ cũng trồng được nhiều. Cất ra trước đi, để cất cái đồ này đã. Xong rồi Anh đi đấy anh cầm hộ em cái bao nhé. ừ, được. Bao đây này em ơi. Cho bao đi. Cỏ này không bị nhiều thật đấy. Ừ, nó mọc nhanh lắm. Chỉ một đốt rồi nó lên thành cây rồi. Cứ vơ cỏ đi chết. Ừ. Cũng quên hết. Có chợ thì mua được rau về thì Không, không cần đâu em ạ. Để hết đợt lạnh này đi xong mình quái rau gì quái sau em ạ. Bây giờ nó vẫn còn lạnh quá, mình quái xuống nó cũng chả phát triển được ấy. Ít hôm nữa đến trời ấm nắng ấy, thì mình quái rau dền với rau mùng tơi đấy mà. Vâng, hợp. Tầm này để lấy đi, đổ ra góc trên. lấy vơ vào. Mai khô mình đốt. Mà cái lúc không trồng được thì hộ nhau chăm sóc, mà chăm sóc được thì không ăn hết rồi. Nó nóng hết một phần rồi. Bắp cải. Nào mình lấy về mình cho vịt ăn cũng được anh ạ. Vịt nó cũng ăn mà. Để mình xào ăn. Mà đá già thì cho lợn. Các bạn mình trồng nhiều rau quá nên là Bác ăn không cuộn hết lên đấy. mình lấy về bán nhỏ cho vịt ăn. Bán thì các bác bây giờ ra làm đồng vụ 3 nữa nên họ cũng trồng được nhiều. Bây giờ chỉ có rau rừng hay rau gì lạ lạ thì họ mới hay mua ấy. Bác ơi. Dạ. Bác đi làm về được vào nhà cháu nghỉ uống nước à? Ở trong tròi này nghỉ uống nước đó bác ạ. Dạ vâng. Ở trong tròi ấy bác. Để ra góc này thôi em nhỉ. Khi nào khô mình đốt. Bác ơi. Bác cứ vào trong tròi uống nước ạ. Vâng. Đấy cháu vừa pha một ấm trong đấy. Dạ vâng, bác cứ vào uống. Vâng, tay của cháu đang bẩn nên là cũng không tiện vào. Công nhận cái cỏ nó phát triển nhanh thật đấy. Bác ngồi nghỉ đã bác. Bác đi về thôi, bác đi về làm việc nhà. Dạ vâng. Các cháu giỏi thật nhỉ. Dạ vâng. Ủng hộ nhau làm với bác. Bác ơi. Nhà bác có bắp cải không ạ? Bác Nhà cho cháu nên ơi. ăn. Của nhà cháu trồng ấy. Ăn không hết nên là để cháu bẻ cho bác một bắp ạ. Vâng, thế cho bác xin. Cho bác thôi. Thế bao nhiêu? Thế là cho bác xin nhé. Vâng ạ. Cảm ơn quá. Bác đợi cháu lấy cái túi cho bác. Vâng, lấy túi cho bác. Cháu
Áo giỏi thật nhỉ, trồng được rau nhiều thế, rau thơm các loại rau thơm luôn. Giỏi thế. Trồng được ít ít thôi, nhưng đi làm thì sớm nên là phụ nhau làm nữa. Giỏi thật. Không có túi lại. Túi thì rau. Vâng. Và cảm ơn nhé. Xin nhé. Vâng ạ. Cháu chào bác ạ. Vâng. Đừng có nhiều ấy, tại sao ăn hết ấy. Mình có bác thì bác anh nhỉ. Không sao đâu mà. Cái này xong rồi đấy mà. Em lấy cua nhé, để anh đi lấy cái cuốc. Còn Tao một nuốt đoạn cái kia chỗ mà còn- em chưa kịp xong.